Chào mọi người, đây là cái bài giới thiệu về cái đá mài. Cái đá mài có hai dạng, một dạng hình trụ, một dạng hình nón như thế này, người ta gọi là cà lem. Thì mình có thể gắn vào cái máy mini này hoặc là gắn vào cái máy này để sử dụng. Thì ở đây mình chỉ test trên cái máy nhỏ thôi, thì máy nhỏ xài tốt thì máy lớn xài sẽ tốt. Có dấu này, mài rất là tốt. Mình có thể mài được gỗ, kim loại và các vật nhựa, mica vân vân. Thì với cái máy nhỏ này đã hoạt động được rất là tốt rồi, thì mới mình dùng cái máy lớn này thì hoạt động của nó sẽ tốt hơn nhiều. Thì ai có nhu cầu sử dụng máy này thì liên hệ với bên mình ha. Và mọi người có thể vào trang web sptshoponline.com để xem nhiều hơn những cái sản phẩm về các phụ kiện và cũng như máy móc ở bên mình. Cảm ơn mọi người đã xem cái bài giới thiệu này.